Các bạn có để ý rằng khi xem một cái bộ phim kinh dị có những cảnh không hề có lời thoại, nhưng chỉ với sự di chuyển nhẹ nhàng của chiếc máy quay cũng đủ làm cho chúng ta có cảm giác lo sợ và hồi hộp hay không? And ever and ever. Kỹ thuật này trong điện ảnh được gọi là camera movement hoặc là chuyển động của máy quay. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những chuyển động cơ bản nhất để giúp cho chúng ta cải thiện cái kỹ năng quay phim và truyền tải thông tin một cách hiệu quả hơn nhé. Ok, let's get started. Chào mừng các bạn đã trở lại với Nhân Nguyện Production, nơi chia sẻ kinh nghiệm làm việc của một nhà sản xuất video. Ngoài âm thanh, ánh sáng, màu sắc, bố cục thì chuyển động máy quay là một trong những kỹ thuật rất là đặc biệt chỉ có trong điện ảnh. Khác với nhiếp ảnh chỉ là một khung ảnh still cố định, camera movement trong điện ảnh giúp cho các nhà làm phim có thể thể hiện một cái thông điệp rõ ràng hơn và cũng có thể truyền tải những cái cảm xúc đến người xem thông qua sự di chuyển của máy quay. Mỗi chuyển động sẽ mang một cái ý đồ và thông điệp cụ thể. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách thực hiện, cách sử dụng, ảnh hưởng về tâm lý và ứng dụng của 10 chuyển động cơ bản và phổ biến nhất, giúp cho video của các bạn trở nên thú vị và chuyên nghiệp hơn. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu về pan, là cách di chuyển khung hình theo chiều ngang. Khi máy quay được đặt cố định trên tripod, tác dụng của panning sẽ tạo ra một cái khung hình có tính mạch lạc và kết nối. Nó cho phép người xem khám phá cảnh phim và theo dõi một cái cảnh hành động nào đó một cách mượt mà hơn. Về tác động cảm xúc thì một cú pan chậm rãi sẽ mang lại một cái cảm giác điềm tĩnh, và một cái cú pan nhanh hay còn gọi là whip pan thì sẽ tạo ra sự hào hứng và bất ngờ. Giống như trên đường bạn vô tình gặp một cái cô gái đẹp thì phải quay đầu lại nhìn. Đó là một cái sự bất ngờ. Ngược lại với pan, chúng ta có tilt, camera sẽ vẫn được đặt cố định trên tripod. Tuy nhiên, chuyển động của khung hình sẽ đi theo chiều dọc. Tác dụng thì chuyển động này tạo nên chiều sâu và góc nhìn của một cái cảnh quay, giúp nhấn mạnh độ cao hoặc là thấp. Về mặt cảm xúc thì khi máy quay hướng lên trên, nó thể hiện một sự to lớn hoặc là quyền lực. Ngược lại, khi máy quay hướng xuống phía dưới, nó tạo nên sự yếu đuối, ngây ngô hoặc là nhỏ bé. Về mặt ứng dụng thì tilting có thể tiết lộ các yếu tố mang tính tiềm ẩn, làm nổi bật lên sự tương phản hoặc là nhấn mạnh tác động của môi trường lên các nhân vật. Tiếp theo chúng ta có zoom. Cái này thì cực kỳ dễ hiểu luôn. Zoom là phóng, là khi chúng ta dùng sự thay đổi tiêu cự của lens để phóng lại gần hoặc là ra xa khỏi chủ thể. Tác dụng của zoom in có thể nhấn mạnh một cái chi tiết hoặc là cảm xúc của nhân vật. Ngược lại, zoom out thì cung cấp thông tin và độ lớn của sự việc, sự vật. Phóng to có thể tăng cường cảm xúc và tạo nên cảm giác chân thật hơn. Còn thu nhỏ thì có thể gợi lên một cái viễn cảnh rộng lớn hơn. Về mặt ứng dụng thì thu phóng thường dùng để tạo ra sự tập trung của khán giả, tiết lộ những cái yếu tố bất ngờ và truyền đạt suy nghĩ hoặc là phản ứng của nhân vật. Chúng ta có dolly hoặc là tracking, là cách di chuyển máy quay dọc theo một cái đường ray hoặc là một thiết bị có bánh xe như là slider. Về tác dụng của dolly hoặc là tracking thì các cảnh quay này sẽ mang lại những cái chuyển động mượt mà, trôi chảy, khiến cho khán giả có cảm giác như là họ đang ở trong cái khung hình vậy. Đối với tác động cảm xúc thì có thể tạo ra cái sự đồng cảm bằng cách đi theo các nhân vật trong cái khung hình, khiến cho khán giả đắm chìm trong cái khoảnh khắc đó. Về mặt ứng dụng thì các cảnh quay này rất là lý tưởng để thể hiện quan điểm của một cái nhân vật, nhấn mạnh các mối quan hệ và tạo ra sự căng thẳng trong những cái cảnh phim hành động. Tiếp theo chúng ta có crane. Đây là một cái cảnh quay dùng một cái cánh tay cơ khí hoặc là một cánh tay robot nâng máy ảnh theo phương thẳng đứng. Tác dụng của cảnh quay này sẽ cung cấp một cái tầm nhìn bao quát và nhấn mạnh tỷ lệ hoặc là kích thước của sự vật, sự việc đang diễn ra. Về mặt tác động cảm xúc thì cảnh quay này sẽ gợi lên sự hùng vĩ nè, kỳ thú hoặc là sự cô lập, tùy thuộc vào cái bối cảnh đó. Chúng ta có thể ứng dụng crane shot để có thể thiết lập các cảnh quay, những cái khoảnh khắc hoành tráng và chuyển tiếp giữa các địa điểm với nhau. Tiếp theo có Steadicam, là những cảnh quay cầm tay với độ mượt mà và ổn định, được thực hiện bằng cách sử dụng các hệ thống chống rung như là gimbal. Tác dụng của những cảnh quay này tạo cảm giác ổn định trong các cảnh hành động, khiến cho khán giả đắm chìm trong cái khung cảnh đó. Đối với mặt cảm xúc thì những cái cảnh quay Steadicam có thể tạo ra sự đồng cảm cũng như là gắn kết, khiến cho khán giả có thể cảm thấy là họ đang ở trong cái khung hình đó.
Về mặt ứng dụng thì các cảnh quay Steadicam hoạt động rất là tốt để theo dõi các nhân vật trong môi trường phức tạp hoặc là ghi lại những cái tương tác có tính thân mật. Cũng giống như Steadicam, chúng ta có handheld. Đây là một cái movement mà chúng ta điều khiển máy quay bằng tay. Tuy nhiên là không có sự hỗ trợ của các thiết bị chống rung. Tác dụng của các cảnh quay handheld sẽ mang lại cái sự cấp bách, không ổn định và thô sơ nhờ sự rung lắc của máy quay khi chúng ta cầm quay bằng tay. Về mặt cảm xúc thì những cái cảnh quay này có thể khiến cho khán giả chìm đắm trong những cái tình huống hỗn loạn hoặc là căng thẳng, tăng cường sự gắn kết về mặt cảm xúc của khán giả đối với cái cảnh phim. Về mặt ứng dụng thì các bạn có thể sử dụng các cảnh quay handheld để có thể thể hiện những cái cảnh quay mang tính chân thật, ví dụ như là phim tài liệu hoặc là sử dụng trong các cảnh phim hành động. Cùng với đó thì handheld cũng có thể giúp cho các bạn thể hiện những cái khoảnh khắc mang cái tính cảm xúc mạnh. Tiếp theo chúng ta có Rack Focus. Rack Focus là cách thay đổi vị trí lấy nét giữa hai cái đối tượng trong cùng một cái khung hình. Về mặt hiệu ứng thì Rack Focus sẽ giúp cho chúng ta sẽ điều hướng sự chú ý của người xem giữa các đối tượng ở trong một khung hình. Về mặt cảm xúc thì kỹ thuật này sẽ giúp nâng cao những cái khoảnh khắc có cảm xúc mạnh bằng cách thay đổi sự tập trung vào các biểu hiện hoặc là các đối tượng cụ thể trong cái khung hình đó. Chúng ta có thể ứng dụng Rack Focus để tiết lộ những cái thông tin mới và có thể tượng trưng cho những cái thay đổi về tầm quan trọng hoặc là tiêu điểm trong cái câu chuyện. Tiếp theo là aerial shot, là những cái cảnh quay ở trên cao được quay bằng máy bay hoặc là drone. Hiệu ứng của những cái cảnh quay này sẽ thiết lập một cái bối cảnh và đồng thời cung cấp một cái góc nhìn rất là độc đáo cho cái bộ phim hoặc là video của mình. Về mặt cảm xúc thì những cái cảnh quay ở trên cao sẽ giúp cho chúng ta có một cái cảm giác rất là kỳ diệu, giống như là đang được bay hoặc là tạo nên một cái cảm giác cô lập hoặc sự lạc lõng. Các bạn có thể sử dụng những cảnh quay ở trên cao để giới thiệu một cái địa điểm. Ví dụ như trong phim Avatar, bộ phim mở màn bằng một cái cảnh quay bay từ trên không, thể hiện phong cảnh của Pandora tươi tốt. Cảnh quay thiết lập thế giới kỳ lạ và sự bao la của cái hành tinh Pandora ngay lập tức thu hút khán giả vào bối cảnh kỳ ảo. Và cuối cùng chúng ta có angle shot. Đây là một cái cách đặt máy quay nghiêng theo một cái đường chéo để tạo cảm giác mất cân bằng hoặc là tạo nên cái sự khó chịu. Tác dụng của những cái cảnh quay này sẽ giúp cho các bạn tạo ra cái sự căng thẳng, khó chịu về mặt thị giác. Những cái cảnh quay này có thể phản ánh trạng thái cảm xúc của một cái nhân vật, chỉ ra rằng có điều gì đó không bình thường. Về mặt ứng dụng thì các cảnh quay này sẽ gợi ý sự bất ổn nè, báo trước cái sự xung đột hoặc là tiết lộ một cái quan điểm của cái nhân vật nào đó. Ví dụ như trong phim Ròm thì đạo diễn đã sử dụng những cái góc nghiêng này rất là nhiều để thể hiện cái sự chênh vênh và thiếu cân bằng của xã hội Việt Nam trong cái bối cảnh phim. Và đó là 10 cách để chúng ta có thể di chuyển và đặt máy quay giúp cho video của các bạn thể hiện một cái thông tin hoặc là truyền đạt một thông điệp một cách hiệu quả hơn, ngoài việc sử dụng những cái hiệu ứng, lời thoại và diễn xuất. Khi nắm rõ những cái movement này thì sẽ giúp cho video của các bạn trở nên ý nghĩa và thú vị hơn đối với người xem. Hy vọng rằng những cái thông tin vừa rồi đã mang lại cho các bạn thêm nguồn cảm hứng để tiếp tục sản xuất ra những cái video hay và thú vị. Hoặc đơn giản là các bạn có thêm kiến thức để hiểu thêm những cái ý đồ sâu sắc của các nhà làm phim. Nếu các bạn cảm thấy video này hay và thú vị thì hãy nhớ like và share cho mình để YouTube có thể giới thiệu video này đến nhiều người hơn nhé. Còn nếu các bạn cảm thấy thích những cái nội dung tương tự thì hãy đừng quên nhấn nút đăng ký và cho mình biết những cái chủ đề mà các bạn cảm thấy thú vị ở bên dưới phần bình luận. Mình sẽ dành thời gian để tìm hiểu và thực hiện trong những cái video tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Peace. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs, brush my teeth up, watch my face, throw my clothes on, start my day. Wake up, get up, stretch my legs.